Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo CV xin việc. Đây là một cái kỹ năng rất là cơ bản của những bạn mà đang đi tìm việc đấy, hoặc là những bạn mà sinh viên chuẩn bị ra trường đấy, hoặc là mới ra trường mà muốn tìm việc làm. Để mà tạo được cái CV xin việc thì mình sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết từ đầu đến cuối luôn. Thì đầu tiên ấy, ở trên cái các bạn vào trình duyệt Google. Đấy, các bạn vào trình duyệt Google hoặc cốc cũng được. Thì các bạn sẽ gõ cho mình cái từ khóa là top CV. Đấy. Sau đó các bạn enter. Và nó sẽ ra một cái trang web là trang top CV. Đấy, chúng ta sẽ tạo ở trên trang top CV thì nó sẽ đơn giản và dễ hơn. Nhưng mà cái yêu cầu đầu tiên của cái việc tạo CV xin việc là các bạn phải biết sử dụng máy tính. Đấy, yêu cầu là phải như vậy. Nếu bạn không biết sử dụng máy tính thì các bạn sẽ không thể tạo CV xin việc được, đúng không ạ? Thế thì trước khi mình hướng dẫn các bạn cách tạo cái CV xin việc thì chúng ta tìm hiểu cái chữ CV nó là cái gì. Đấy, bởi vì có nhiều bạn là sinh viên mới ra trường là không biết là CV nó là cái gì đâu. Nếu mà ví dụ như là bạn nhân sự nào đó bảo là hãy gửi cho anh hoặc chị cái CV, đôi khi là các bạn ấy chả biết CV nó là cái gì. Đó, thì mình sẽ cho các bạn xem CV nó là cái gì nhá. CV nó viết tắt của từ tiếng Anh. CV này, nghĩa là gì? Nghĩa là gì? Đấy, các bạn gõ trên Google ấy, nó sẽ ra như thế này. Đó, thì các bạn sẽ thấy này, CV này, đấy, có nghĩa là hồ sơ ứng tuyển này, trong tiếng Anh hay viết là CV, viết tắt của chữ là curriculum vitae, đúng không? Nó viết của cái viết tắt của cái từ này. Lấy hai chữ cái đầu là chữ C và chữ V thì chúng ta hay quen viết tắt hay gọi tắt là từ CV. Với những bạn mà có nhiều kinh nghiệm rồi hoặc là những bạn nhân sự thì rất là quen với cái từ như vậy, hoặc là những người đi làm rất là quen từ như vậy. Nhưng với những cái bạn mà sinh viên mới ra trường hoặc là đang học ở một trường cao đẳng, đại học, trung cấp nào đó, bạn chưa đi làm bao giờ, các bạn còn rất là trẻ, các bạn sẽ không biết là cái CV có nghĩa là gì và gửi CV có nghĩa là gửi cái gì. Thì các bạn hiểu là CV là một cái hồ sơ ứng tuyển. Đấy, hồ sơ ứng tuyển. Và trong cái CV này nó thể hiện đầy đủ cái thông tin cá nhân của các bạn, về trình độ học vấn của các bạn, về kinh nghiệm làm việc của các bạn và các cái kỹ năng mà các bạn có. Đó, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo CV như sau. Thì ở trên Google các bạn sẽ gõ cho mình từ khóa là top CV. Đấy, top CV, enter. Đó, và nó sẽ ra một cái đường dẫn như thế này. Đấy, các bạn sẽ chọn vào top CV nhé. Chọn vào cái trang web đó thì nó ra như này. Mình cũng chưa có đăng ký một cái tài khoản nào ở trên này cả. Đấy, mình với 15 năm kinh nghiệm làm về nhân sự, cho nên là mình rất là rành về những cái việc là từ cách tạo CV, rồi cách là tuyển dụng, rồi là cách chọn lọc CV. Các bạn muốn theo dõi để có thêm nhiều kinh nghiệm, kể cả những bạn làm nhân sự luôn, thì các bạn có thể là đăng ký kênh của mình. Đấy, kênh YouTube của mình là kênh YouTube kênh của Trần Cảnh nhé. Đây, mình mở lên cho các bạn xem này. Đấy, kênh của mình đây thì mình luôn luôn cập nhật những cái thông tin ở trên này. Đấy, cập nhật những cái thông tin và những cái kiến thức mà các bạn cần phải làm việc. Đấy, ở trên này. Đấy. Đây, mình cho các bạn xem. Đấy, đây là kênh của mình nhé. Đấy, kênh Trần Cảnh đây này. Đây các bạn nhé. Đấy, kênh của mình đây. Đấy, trên này mình sẽ đăng rất là nhiều những cái video mà nó cần thiết cho những người đi làm, và cả những cái kiến thức phổ thông cần thiết cho trong cuộc sống của chúng ta nữa. Đấy, thì các bạn có thể học hỏi những cái kỹ năng và những cái kiến thức cần thiết này. Mình đăng những kiến thức vô cùng cần thiết và ứng dụng thực tế trong thực tế luôn. Đó, thì đấy các bạn có thể xem thêm để các bạn có thể là vào kênh YouTube là kênh của Trần Cảnh. Các bạn gõ trên YouTube là kênh Trần Cảnh nó sẽ ra. Đó, còn ở cái video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo CV xin việc. Thì sau khi các bạn vào cái trang web này rồi, đấy, cái video này chắc là sẽ dài đấy, các bạn chú ý nhé. Sau khi các bạn vào trang web này rồi, đầu tiên để tạo được cái CV trên này nó có rất là nhiều mẫu, nhưng mà cái đầu tiên đây này, các bạn vào các bạn thấy không? CV nhé, các bạn vào hồ sơ và CV. Đấy, các bạn thấy mẫu CV đúng không? Các bạn chọn mẫu CV này. Đó, thì nó sẽ ra rất là nhiều mẫu như này. Đó, các bạn thấy không?
Đấy, tương đối là nhanh, và những cái mẫu trên này là họ thiết kế rồi rất là đẹp. Rất là đẹp, mình đánh giá rất là đẹp. Đẹp, các cái trang mà tạo mẫu CV đẹp nhất cho đến thời điểm hiện tại là bây giờ là đang là năm 2022. Đấy, và mình nghĩ là cái trang như thế này sẽ rất là hiệu quả và nó tiện. Đấy, và các bạn có thể lên đây tạo rất là dễ dàng. Thì để mà tạo được cái CV ở trên này ấy, đầu tiên chúng ta cần phải có một cái tài khoản, đúng không ạ? Chúng ta phải có tài khoản thì chúng ta sẽ cần phải đăng ký tài khoản. Đấy, thì mình cũng chưa có luôn. Mình là bởi vì mình là nhân sự, mình chuyên là dân nhân sự, mình chuyên tuyển dụng, tuyển dụng này, đào tạo này. Đấy, và kinh nghiệm của mình về nhân sự rất là nhiều, mười mấy năm mình chuyên làm về nhân sự luôn. Nên là về mình rất hiểu về tâm lý của con người, cũng như là mình chuyên đào tạo luôn. Đấy, đào tạo về công nghệ thông tin. Đó. Thì mình đầu tiên mình sẽ đăng ký một cái tài khoản, mình chọn đăng ký này. Đấy, mình làm từ đầu cho các bạn xem. Với những bạn mà chưa có tài khoản, làm từ đầu luôn. Khi mà chúng ta vào cái phần đăng ký thì nó có cái đầy đủ những cái thông tin để cho chúng ta điền, đúng không? Đầu tiên là chúng ta sẽ điền thông tin này. Thông tin họ tên của mình các bạn gõ vào. Đấy, Trần Văn Cảnh này, tên của mình nhé. Đấy, Trần Văn Cảnh này. Email mình sẽ nhập email của chúng ta vào đây, đúng không? Đó, email của mình nhé là Mr. Cảnh Mr. Cảnh Excel. Đấy, a.gmail.com. Đó. Rồi mật khẩu. Đấy, mật khẩu thì mình sẽ ghi mật khẩu của các bạn vào, và các bạn phải nhớ đấy nhá. Đó. Chúng ta cứ điền mật khẩu của các bạn vào tùy ý, như sau, các bạn phải nhớ nó. Rồi, sau khi các bạn điền mật khẩu xong thì chúng ta bấm vào đăng ký. Đúng không? Đăng ký thì nó sẽ ra như này. Đấy, chúng ta có tài khoản đây rồi, đúng không? Đó, này, bấm vào đây, đúng không? Đấy, chia sẻ vị trí nhận việc, lưu ý. Đấy, chúng ta có thể đồng ý hoặc không. Đó, mình lưu lại mật khẩu hoặc là không tùy mình, thì mình lưu lại. Đấy, mình đồng ý này. Đấy, xong bắt đầu mình chọn cho phép cái thông tin tuyển dụng nó gửi về email cho mình ấy, các bạn hiểu không? Cái đấy như là bước phụ thôi. Đầu tiên là chúng ta cần phải có một cái tài khoản trước. Và trên này cũng có rất là nhiều công ty đăng tuyển ở trên này. Có rất nhiều công ty đăng tuyển ở trên này. Với những bạn làm nhân sự, các bạn có thể vào trong này để đăng ký ở cái tài khoản là các bạn đăng tuyển ở trên này. Đương nhiên mới đầu thường là cũng giống như các cái trang web tuyển dụng khác ấy, thì họ sẽ cho chúng ta dùng thử miễn phí một thời gian nào đó, sau đó là sẽ bị phải trả phí. Đấy, với các nhà tuyển dụng. Còn những người xin việc thì chúng ta cứ đăng tài khoản vào đó miễn phí, đúng không ạ? Đăng nhập tài khoản miễn phí để chúng ta là người xin việc mà, đúng không ạ? Rồi, sau khi các bạn có một cái tài khoản rồi thì lúc này các bạn sẽ vào những cái phần bên này các bạn chưa cần quan tâm đâu, đúng không? Các bạn vào phần hồ sơ và CV. Sau đó các bạn sẽ chọn là mẫu CV. Đấy. Đấy. Mình sẽ chọn mẫu CV nhá, mình chọn mẫu CV này. Đó. Rồi. Mẫu CV thì ở phần bên trái này các bạn quan tâm mẫu CV, nó phần bên trái này nó có rất là nhiều ngôn ngữ. Đấy, tiếng Anh này, tiếng Việt này và tiếng Nhật này. Đấy, ví dụ mình chọn tiếng Việt đây. Còn nếu mà các bạn sử dụng tiếng Anh thì các bạn có thể chọn tiếng Anh và tương tự. Rồi, tiếng Việt này và ngành nghề. Đấy, ngành nghề thì chúng ta chọn ngành nghề dưới này thì nó sẽ có những cái mẫu CV tương ứng cho những cái ngành nghề đó. Đấy, nếu các bạn muốn để chọn những cái mẫu CV nó gần với cái ngôn ngữ của chúng ta, gần với cái công việc của chúng ta ấy. Đó, thì các bạn sẽ chọn ngành nghề. Được chưa? Đấy, các bạn chọn ngành nghề ở đây. Đấy, mình xem là ví dụ mình chọn một cái hành chính văn phòng đi. Đấy, mình chọn là hành chính văn phòng đi. Đấy, thì nó sẽ tương ứng với những cái mẫu của vị trí là hành chính văn phòng ở bên này, đúng không? Hoặc là mình chọn xem có cái lĩnh vực khác không. Đấy, mình là người vào tạo cái này đầu tiên, ví dụ nhân sự đi. Đấy, nhưng mà mình về những cái việc này mình quá rành rồi, bởi vì mình hơn 15 năm kinh nghiệm mình làm nhân sự mà. Cho nên là về cái việc là tạo CV, rồi là những cái kỹ thuật viết CV, rồi là những cái điểm nào mà các bạn phải lưu ý khi mà các bạn viết CV. Đấy, thì các bạn cứ đăng ký kênh của mình và các bạn theo dõi, các bạn sẽ học được những cái kỹ năng đó. Rồi nhân sự này. Đấy, rồi dưới này mình sẽ chọn tất cả những thiết kế, đúng không? Đấy, tất cả những cái thiết kế.
Đấy, nó có trên này có nhiều mẫu này, đơn giản, thanh lịch, kinh nghiệm, màu sắc rồi sáng tạo này nọ. Chúng ta cứ để tất cả các cái thiết kế. Thì ở bên này nó sẽ hiện ra những cái mẫu cho chúng ta, đúng không? Đấy, mẫu, và chúng ta sẽ chọn một cái nào đấy để mình làm thử cho các bạn xem nhé. Ví dụ mình giả sử mình thích cái này. Giả sử mình thích cái này, mình chọn dùng mẫu này. Đó, mình chọn dùng mẫu đó. Sau đó nó sẽ cho phép chúng ta chỉnh sửa và chúng ta cập nhật thông tin vào. Đấy, mẫu có sẵn đây luôn. Đấy, các bạn thấy này, các bạn kéo xuống dưới này, đúng không? Rồi tiếp theo là gì? Đầu tiên CV của chúng ta phải có ảnh, đúng không? Thì chúng ta sẽ lấy ảnh vào đây. Các bạn bấm vào click để lấy ảnh này. Đấy, các bạn xem nhé. Đấy, click hoặc kéo thả ảnh để tải lên này, thì chúng ta bấm vào đây. Thì chúng ta cần phải chuẩn bị một cái ảnh nào đó sẵn. Đó, thì mình sẽ lấy cái ảnh của mình đưa vào đây. Đó. Đấy. Mình sẽ tìm một cái tấm ảnh nào đó. Đấy, xem nó, mình muốn tìm đây. Đấy, mình lấy cái ảnh này nhá, mình chọn open. Đó, là mình đưa cái tấm ảnh của mình vào đây và nó sẽ như thế này, các bạn nhìn này. Đấy, nó sẽ như thế này, đúng không? Đó. Thì chúng ta có thể là phóng to hoặc thu nhỏ, đúng không? Phóng to ra hoặc thu nhỏ lại. Đó, làm sao chúng ta nhìn thấy được cái mặt là được rồi, đúng không? Rồi, sau đó là chúng ta bấm là xong, đúng không? Sau khi là chúng ta thêm ảnh và chúng ta bấm xong. Còn nếu trường hợp chúng ta muốn thay cái ảnh khác thì đơn giản chúng ta chọn xóa ảnh hoặc là đổi ảnh, đúng không? Đấy, chúng ta chọn xong nhá. Mình chọn một cái ảnh ví dụ như vậy. Chọn xong. Đấy, thì lập tức là cái ảnh đã đưa được vào trong cái CV của chúng ta rồi. Chỗ này là họ tên của chúng ta, đúng không? Bởi vì tên của mình viết đầy đủ ngay ở lúc tài khoản ban đầu, cho nên là nó rất là thông minh, thì nó hiện tên của mình ở đây. Thì nếu trường hợp mà trong cái tài khoản của các bạn mà các bạn ghi không đúng như thế này thì bây giờ các bạn sẽ sửa ở đây. Rồi tiếp theo ở phía dưới này là gì? Là nhân viên kinh doanh, đúng không? Đấy, chỗ này là mình sẽ ghi là trưởng phòng nhân sự. Mình sẽ ứng tuyển trưởng phòng nhân sự, ví dụ thế. Đấy, kinh nghiệm của mình là trưởng phòng nhân sự các bạn nhé. Đấy, các bạn sẽ viết vào đây là trưởng phòng nhân sự. Đấy, tuy nhiên là mình cũng không có nhu cầu đi tìm việc nữa đâu. Mình làm để cho hướng dẫn cho các bạn thôi nhé. Đấy, vì mình là giám đốc rồi thì mình cần gì phải đi xin việc nữa, đúng không? Đấy, trưởng phòng. Mình viết tiếng Việt nó không được, đúng không? Để mình kiểm tra nhé. Đấy, đang bị lỗi, đúng không? Trưởng phòng nó đang bị lỗi, đúng không? Mình kiểm tra này. Đó, thử xem nhá. Mình viết là HR, mình viết là HR Manager đi, mình viết bằng tiếng Anh các bạn nhé. Nó vẫn báo lỗi. Mình viết bằng tiếng Anh này. Đấy. Đấy, HR Manager là trưởng phòng nhân sự các bạn nhé. Đó. Hoặc là HR and GA Manager, ví dụ như thế. Đấy, các bạn sẽ, cái chỗ này các bạn sẽ viết vị trí mà các bạn ứng tuyển vào đây. Đấy, mình chỉ làm ví dụ như vậy thôi. Rồi tiếp theo là ngày sinh, đúng không? Ngày sinh, bởi vì chúng ta ứng tuyển cho nên là chúng ta phải ghi ngày tháng năm sinh thật của chúng ta. Đó. Ví dụ như là ngày tháng năm sinh của một người nào, đây là ngày tháng năm sinh ví dụ cho các bạn xem thôi nhá. Chứ không phải là ngày tháng năm sinh thật của mình nhé. Vì mình làm video cho tất cả mọi người xem mà mình chỉ điền ví dụ thôi. Mình cứ để mặc định là 19 tháng 5 năm 1992 đi. Cứ để mặc định như vậy đi. Rồi số điện thoại nhé. Số điện thoại thì các bạn phải cái lưu ý khi các bạn viết số điện thoại là các bạn phải ghi chính xác cái số của các bạn đang sử dụng. Đấy. Và khi mà các bạn xin việc là cái điện thoại của các bạn luôn luôn phải theo người. Bởi vì đôi khi là nhà tuyển dụng sau khi các bạn gửi CV đi, nhà tuyển dụng có thể liên hệ cho các bạn bất kỳ lúc nào. Mà các bạn mà không cầm điện thoại theo thì làm sao mà các bạn có thể nhận được cái cuộc gọi mà mời đến phỏng vấn, đúng không ạ? Thì chúng ta phải nhập số điện thoại thật. Ví dụ số của mình là 0358 này 798639. Đó, mình phải nhập số điện thoại chính xác. Trong quá trình mình tuyển dụng, mình thấy rất nhiều bạn là nhập sai số điện thoại, thậm chí là nhập thiếu số điện thoại. Thì các bạn tưởng tượng xem là nếu các bạn mà không nhập đúng cái thông tin này thì các bạn có gửi đi 100 công ty thì các bạn cũng không bao giờ nhận được một cuộc phỏng vấn nào. Đây là một cái sai sót rất là cơ bản. Đấy. Với nhà nhân sự, với nhà tuyển dụng,
Bởi vì họ sẽ thấy những cái thông tin này là thông tin quá quan trọng. Cho nên á, nếu mà trường hợp các bạn mà để nhập sai cái thông tin số điện thoại này ấy, thì nhà tuyển dụng có thể bỏ qua cái CV của bạn luôn. Bởi vì sao? Họ đánh giá cái sự cẩn thận. Các bạn lưu ý nhé, họ đánh giá cái sự cẩn thận của các bạn. Bởi vì nó là cái thông tin quá quan trọng mà các bạn còn nhập sai nữa thì trong quá trình các bạn làm việc thì các bạn cũng dễ bị để sai sót như vậy. Cho nên là người ta đánh giá là các bạn không cẩn thận và người ta sẽ loại bỏ CV của các bạn ngay. Cho dù ở trong CV các bạn viết rời, viết biển, các bạn kinh nghiệm như nào, giỏi cỡ nào chăng nữa, nhưng mà cái thông tin quan trọng này bạn không được phép sai sót. Các bạn chú ý như vậy, không được phép sai sót số điện thoại này nhá. Đó, địa chỉ email có thể các bạn viết sai, có thể người ta chấp nhận được. Đấy, bởi vì người ta sẽ không xác minh được là bạn viết đúng hay viết sai về địa chỉ email. Nhưng mà riêng số điện thoại, bởi vì khi mà nhà tuyển dụng muốn liên hệ với các bạn, người ta sẽ gọi vào số của các bạn. Mà khi đó nhầm sang số của người khác, hoặc là số không đủ, hoặc là thừa số, đấy thì là loại bỏ luôn. Đấy, các bạn đừng có nghĩ là nhà tuyển dụng khó khăn, không phải. Bởi vì để mà làm ở cái vị trí tuyển dụng ấy, cái việc lọc hồ sơ đầu tiên ấy, cái bước lọc CV đầu tiên rất là quan trọng luôn. Cho nên á, để tuyển được đúng cái người cần vào đúng cái vị trí đó, cần phải phù hợp và phải đáp ứng được những cái tiêu chuẩn cơ bản. Đó, thì ở những cái video khác mình sẽ chia sẻ cho các bạn những cái kỹ thuật đó để các bạn có thể xin việc khi mà các bạn tránh phải những cái lỗi như vậy. Như ở trong cái clip này mình hướng dẫn các bạn cách tạo CV xin việc, cho nên là mình sẽ tập trung nói về cái phần CV xin việc này. Sau khi các bạn nhập số điện thoại xong, các bạn sẽ nhập địa chỉ email của các bạn vào. Đấy, nhập địa chỉ email vào đây. Ví dụ email của mình là Mr. Cảnh Excel a.gmail.com. Đấy, mình nhập địa chỉ email, chúng ta cũng phải nhập đúng, lên nhập đúng. Tất nhiên chúng ta nhập sai thì người ta cũng không biết là chúng ta nhập sai hay là không. Nhưng mà số điện thoại thì người ta có thể xác minh được. Đơn giản nó gọi vào mà không được là biết là chúng ta nhập sai rồi. Hoặc là chúng ta nhập thiếu số hoặc là thừa số là cũng biết ngay, đúng không? Website thì chúng ta có thể có hoặc là không. Thì nếu các bạn không có thì hầu hết là ai cũng dùng Facebook cả. Thì các bạn có thể để cái link Facebook của chúng ta vào. Ví dụ mình lấy cái Facebook của mình nha. Đấy, mình đưa vào đây Facebook. Chúng ta lấy cái link Facebook của cá nhân của chúng ta vào. Đấy, để mình xem là mình sẽ lấy một cái Facebook của mình. Đấy, mình mới tạo một cái Facebook khác, bởi vì là mình có hai cái Facebook. Một cái Facebook là mình sẽ dùng cho cái công việc là kinh doanh của mình, còn một cái Facebook là Facebook cá nhân. Rồi, thì các bạn cần phải vào cái Facebook của mình này. Các bạn chọn vào Facebook của các bạn. Đấy, chọn vào Facebook của các bạn. Đấy, thì đây là Facebook của mình. Đấy, các bạn thấy nhá, đây là Facebook của mình. Thì các bạn nếu mà các bạn quan tâm những thông tin khác về mình thì các bạn có thể vào Facebook của mình xem. Quan trọng là gì? Các bạn vào Facebook của các bạn nhé. Sau đó các bạn thấy ở phía trên cái đường dẫn này. Đấy, các bạn copy, chuột phải, các bạn copy cái link Facebook của các bạn. Sau đó các bạn vào và các bạn dán vào đây. Đấy, chúng ta bởi vì là cá nhân mà, chúng ta không có website. Nếu các bạn có website các bạn dán vào, còn không thì chúng ta là cá nhân thì chúng ta sẽ dán cái link Facebook của chúng ta vào đây. Đó, để cho nhà tuyển dụng có thể là xem, kiểm tra cái link Facebook của chúng ta, kiểm tra chúng ta thông qua cái trang Facebook của chúng ta, đúng không? Rồi, địa chỉ nhá, địa chỉ các bạn sẽ ghi địa chỉ của các bạn vào đây. Đấy, ví dụ như mình sẽ ghi là địa chỉ là ví dụ như là thôn Giữa này. Đấy, mình đang không để dấu tiếng Việt, mình ghi vào đây. Đấy, thôn. Đấy, không hiểu sao mình viết nó đang khó khăn về cái viết tiếng Việt ở đây này. Đấy, không được để chống mình. Đấy, nó lỗi cái gì đấy các bạn nhé. Đấy, mình thử bỏ ở đây, mình để tiếng Anh, còn bên này mình chọn tiếng Việt. Đấy, thử xem sao. Đấy, ok rồi. Đó, rồi ví dụ như là địa chỉ của mình là thôn Giữa này. Đấy, thôn Giữa này, xã Tiên Lục này. Đấy, Lục là huyện Lạng Giang này. Đấy, tỉnh Bắc Giang này, ví dụ vậy. Đấy, đó, địa chỉ nhà mình đó các bạn nhé. Đấy, chính xác luôn. Rồi giới tính này, các bạn sẽ ghi giới tính của các bạn vào, nam hoặc nữ, đúng không ạ? Đó, chúng ta sẽ ghi vào. Rồi đây là cái thông tin cá nhân
thông tin cơ bản, thông tin cá nhân cơ bản. Đấy, các bạn phải điền đầy đủ thông tin vào đây, đúng không ạ? Rồi tiếp theo là gì? Ở phần dưới này, đấy, họ có gợi ý cho chúng ta là ghi là áp dụng những kinh nghiệm về kỹ năng bán hàng và dễ hiểu khi thị trường để trở thành đây. Tức là ở cái phần này á, họ ghi như này là mình thấy là nó rất là chung chung, họ sẽ không biết được là họ ghi ví dụ thôi. Nhưng mà ở cái phần này các bạn ghi cái gì? Các bạn ghi cái mục tiêu cuộc đời của các bạn vào đây. Các bạn hiểu không? Ghi mục tiêu của các bạn ở đây. Ví dụ như là mục tiêu là mục tiêu 5 năm tới sẽ trở thành giám đốc bán hàng. Đấy, không, chưa thành, 5 năm tới sẽ trở thành trưởng phòng. Đấy, ví dụ là trưởng phòng bán hàng. Đấy. Nhưng mà đây ở cái vị trí này, đây là mình chỉ ghi ví dụ thôi nhá. Nếu mà ví dụ cái mục tiêu này á, bởi vì mình nếu mà mình ví dụ cho các bạn thì chỗ này các bạn phải để là ứng tuyển nhân viên, ví dụ nhân viên sale thì là ví dụ như là sale, các bạn ghi là sale staff, ví dụ thế. Nhân viên sale các bạn nhé. Thì cái phần mục tiêu này á, đây là từ nhân viên đúng không? Chúng ta ứng tuyển nhân viên thì cái mục tiêu 5 năm tới chúng ta tới sẽ trở thành trưởng phòng bán hàng xuất sắc này, chấm. Rồi 5 năm tới sẽ trở thành trưởng phòng bán hàng xuất sắc. Rồi tiếp theo là gì? Ví dụ như là trở thành giám đốc trong vòng 10 năm. Tiếp theo. Đấy, ví dụ như là mình ấy. Đó. Thì mình cũng đặt mục tiêu như thế, và bây giờ mình cũng là trở thành giám đốc rồi. Thì các bạn sẽ đặt mục tiêu ở đây. Đấy, thì khi mà các bạn lưu ý nhé, cái vị trí mà các bạn ứng tuyển này thì các bạn phải ghi cái mục tiêu nó sẽ tương ứng với cái vị trí mà các bạn ứng tuyển đó. Nếu mà trường hợp mà các bạn mà ứng tuyển là cái vị trí mà nó không liên quan mà các bạn viết ở cái mục tiêu như này thì nó cũng hơi khó, đúng không ạ? Đấy, thì các bạn, mình chỉ là ví dụ cái mục tiêu của chúng ta sẽ cần ghi vào đây. Thì các bạn sẽ ghi trưởng phòng trở thành giám đốc, hoặc là giám đốc điều hành đi, đúng không? Giám đốc điều hành. Đấy, giám đốc điều hành viết tắt là từ CEO đấy các bạn. CEO này. Đấy, đóng mở ngoặc vào đây. Đấy, trong vòng 10 năm. Đấy, ví dụ như vậy. Đấy, mình chỉ ghi ví dụ như thế để các bạn hình dung nhé. Rồi tiếp theo ở phía dưới này là các bạn sẽ ghi kinh nghiệm làm việc, đúng không? Họ có thiết kế mẫu sẵn cho chúng ta rồi. Đấy, kinh nghiệm này. Đấy, nhân viên bán hàng này, đúng không? Thì kinh nghiệm ấy, nó sẽ có thời gian từ đâu đến đâu đó. Ví dụ như từ tháng 3 năm 2015 cho đến là tháng gọi là tháng 8 08 năm 2020. Đấy, ví dụ như vậy. Đấy, thì là vị trí là nhân viên bán hàng, ví dụ như thế. Rồi tiếp theo là gì? Thì ở cái công ty nào? Đấy, khi mà chúng ta là nhân viên bán hàng thì chúng ta sẽ ghi là công ty nào. Nếu các bạn sử dụng tiếng Anh nhé, thì toàn bộ những thông tin này các bạn viết bằng tiếng Anh hết. Tiếng Anh hoặc tiếng Trung tùy các bạn. Đấy, các bạn viết tiếng Anh hoặc tiếng Trung. Đấy, hoặc tiếng Việt tùy. Nhưng mà mình khuyên các bạn, nếu các bạn biết ngoại ngữ thì toàn bộ thông tin này các bạn viết bằng ngoại ngữ hết. Kể cả từ kinh nghiệm làm việc này, các bạn viết bằng ngoại ngữ hết, bằng tiếng Trung hoặc tiếng Anh. Đó. Thì CV viết bằng ngoại ngữ lúc nào cũng được đánh giá cao hơn là CV bằng tiếng Việt. Các bạn chú ý như vậy nhé. Rồi, đây mình đang làm ví dụ cho các bạn xem thì mình sẽ để tiếng Việt. Rồi tiếp theo các bạn sẽ phải ghi cái công ty mà mình làm việc. Ví dụ như là mình ghi là công ty trách nhiệm hữu hạn Ingo. Ví dụ thế, trách nhiệm hữu hạn Ingo, nhiệm hữu hạn này. Họ cứ ghi như thế này nhỉ. Đấy, nó bị lỗi. Đấy. Công ty này, trách nhiệm hữu hạn Ingo. Đấy. Cái viết ở trên này mình thấy nó hay bị lỗi quá. Đấy, mình cũng là lần đầu tiên viết các bạn. Đấy. Và mình cứ viết như này các bạn để các bạn hiểu là gì nhỉ? Các bạn hiểu là các bạn cần phải ghi cái tên công ty mà các bạn
trước đây làm việc ở đấy, đúng không ạ? Sau ở cái phần phía dưới này các bạn sẽ phải liệt kê chi tiết cái công việc mà các bạn làm ở trong cái công ty này, tại cái vị trí này. Các bạn viết chi tiết vào đây. Đấy, ví dụ nhân viên bán hàng này các bạn làm cái gì đấy, đúng không? Làm cái gì đấy, làm công việc cái gì, làm công việc gì đó, các bạn liệt kê càng chi tiết càng tốt. Càng chi tiết thì nhà tuyển dụng sẽ hiểu được là các bạn có kinh nghiệm thật. Các bạn có kinh nghiệm thật và cái kinh nghiệm này là nó sát với cái công việc mà họ đang cần tuyển. Đấy, thì cái CV mà các bạn ứng tuyển vào cái vị trí nhân viên bán hàng thì đương nhiên là trong cái nội dung của cái CV nó cũng phải có liệt kê những cái thông tin mà cái vị trí đó, công việc đó. Chứ còn nếu giả sử mà các bạn ứng tuyển vào nhân viên nhân sự chẳng hạn, mà các bạn đưa ra toàn những cái vị trí cái công việc bán hàng thì này, thì nhà tuyển dụng đánh giá là bạn muốn ứng tuyển vị trí đó nhưng mà bạn là người không phải là có kinh nghiệm ở cái lĩnh vực đó. Thì có một vài trường hợp thì họ cũng có thể họ chấp nhận tuyển, nhưng mà đa phần là không. Nếu họ cần một người có kinh nghiệm thì chắc chắn họ sẽ không tuyển các bạn, đúng không ạ? Đó, thì các bạn sẽ liệt kê toàn bộ những cái công việc mà các bạn trước đây làm việc ở cái vị trí đó. Rồi tiếp theo, ví dụ đến năm nay là năm 2022 đúng không? Thì lúc này cái chỗ này các bạn sẽ phải, đây là đến tháng 8 2020 đúng không? Để niền mạch thì chỗ này là sẽ là từ tháng 9 đúng không? Tháng 9 năm 2020 này, 2020 cho đến bây giờ là tháng 12 năm 2022 đúng không? 12 năm 2022. Chúng ta phải viết đến hiện tại, hoặc là các bạn có thể viết đến đây là đến hiện tại. Thay vì các bạn sẽ viết là các bạn viết hiện tại ở đây, đến cái ngày nào thì các bạn sẽ viết là hiện tại. Hiện tại thì các bạn lúc trước ở chỗ này là nhân viên bán hàng đúng không? Nếu các bạn chuyển công ty ấy, thì các bạn sẽ viết là ở một cái vị trí khác, tên vị trí khác ở công ty khác. Nhưng nếu các bạn vẫn làm ở công ty đó nhưng mà một cái chức cao hơn thì các bạn có thể là viết là như sau. Các bạn viết là chuyên viên. Gian chúng ta thăng chức lên thì chúng ta viết chuyên viên bán hàng. Đấy, hoặc là chúng ta viết là phó phòng, ví dụ trường hợp thế, đúng không? Chúng ta thăng chức ấy, đấy, phó phòng sale. Ví dụ như vậy. Nếu mà chúng ta vẫn làm ở trong một cái công ty đó thì chúng ta sẽ viết là cái vị trí nó thay đổi đi, bởi vì sau nhiều năm thì chúng ta phải thăng chức chứ, đúng không? Nếu chúng ta mà không thăng chức thì chúng ta dở quá rồi, đúng không? Rồi, tiếp theo là ở dưới này chúng ta vẫn tiếp tục, chúng ta vẫn ghi công ty như thế, đúng không? Chúng ta vẫn làm ở công ty đó thì chúng ta ghi công ty đó. Còn nếu trường hợp mà chúng ta sang làm ở công ty khác thì lúc này chúng ta sẽ ghi một tên ở công ty khác, và chỗ cái vị trí này chúng ta cũng sẽ là ghi cái vị trí mới ở công ty khác, đúng không? Đấy. Và cái phần chi tiết này chúng ta cũng liệt kê chi tiết ra giống như ở phần phía trên. Đó. Rồi, đấy là cái phần kinh nghiệm làm việc. Thì cái mẹo là như thế này các bạn nhé. Nếu giả sử như các bạn làm kinh nghiệm khoảng độ 5 năm ở một công ty nào đấy, hoặc là các bạn tổng thời gian kinh nghiệm của bạn chỉ có khoảng 5 năm thôi, thì các bạn sẽ liệt kê khoảng tầm độ 2 công ty thôi. Các bạn đừng có liệt kê theo cái kiểu mà cứ mỗi một năm là thay một công ty, hoặc là 2 năm thay một công ty, thì nhà tuyển dụng họ sẽ đánh giá là cái mức độ trung thành của các bạn nó chưa được tốt lắm. Cho nên là các bạn mẹo là các bạn lưu ý là như vậy. Các bạn sẽ nếu kinh nghiệm 5 năm thì các bạn liệt kê tối đa tầm 2 năm thôi. Đấy. Và các bạn đừng có liệt kê theo cái kiểu là mỗi năm một công ty, mỗi năm nhảy việc một công ty. Ở cái góc độ nhà tuyển dụng họ sẽ đánh giá ứng viên như vậy. Nhưng mà ở góc độ ứng viên ấy, thì mình khuyên các bạn là nếu các bạn càng nhảy việc càng nhiều ấy, thì các bạn càng biết nhiều. Các bạn biết mỗi công ty một chút, thì sau đó là đến một cái giai đoạn nào đó các bạn hãy dừng lại và các bạn làm ở một chỗ nào đó, thì như vậy các bạn sẽ biết rất là nhiều. Còn nếu mà trường hợp mà các bạn ra trường mà các bạn chỉ làm một cái công ty nào đó, thì các bạn làm sau nhiều năm là các bạn chỉ biết ở cái vị trí đó thôi, công việc đó thôi, các bạn sẽ không biết nhiều. Cho nên ở cái góc độ cá nhân nhé, góc độ cá nhân thì mình khuyên các bạn nhảy việc nhiều thì là tốt. Nhưng mà trong CV các bạn đừng có ghi là nhảy việc nhiều như vậy.
Đấy, tuy nhiên nhảy nhiều thì các bạn cũng phải hiểu là làm độ 2 năm sau đó chúng ta nhảy, chứ chúng ta đừng có kiểu là cứ hết 1 năm là chúng ta nhảy 1 năm thì cũng không lên nhá. Các bạn chú ý cái điểm này, bởi vì nhà tuyển dụng họ sẽ đánh giá cái mức độ trung thành của chúng ta đối với công ty. Họ sẽ nghĩ rằng nếu công ty tuyển chúng ta vào thì liệu chúng ta làm cho họ được bao lâu, thì nhìn vào cái lịch sử ở CV của chúng ta là họ có thể đánh giá được cái điều đấy. Cho nên các bạn lưu ý nhá. Đó, đừng có viết là nhảy việc nhiều quá, 6 năm nhảy 2 công ty, ok, đó, hoặc là 7 năm nhảy 3 công ty, ví dụ vậy, có thể chấp nhận được, đúng không? Tốt nhất lý tưởng là mỗi công ty làm 4 hoặc 5 năm sau đó chúng ta nhảy, thì là trong con mắt người nước ngoài ấy, như vậy là tốt nhất, tức là từ 3 năm trở lên, nếu muốn nhảy thì 3 năm trở lên thì nhảy, hiểu chưa? Đó, và cách nhảy việc là cái cách tốt nhất để mà thay đổi mức lương, để mình có thể nói các bạn như vậy, cách tốt nhất luôn. Ở góc độ nhân sự thì không ai muốn là nhân viên nghỉ việc, nhân viên chuyển công ty cả, đúng không? Góc độ là nhân sự, trong công ty ấy, chỉ có nhân sự là mong muốn người lao động không nghỉ việc. Trong công ty nào cũng vậy, chỉ nhân sự là người không muốn người lao động nghỉ việc. Còn tất cả những ở cái vị trí khác thì tùy theo là họ có thể là họ muốn bạn nghỉ việc, nhưng mà riêng bộ phận nhân sự sẽ không muốn người lao động nghỉ việc, kể cả từ công nhân cho đến là bất kỳ một cái chức vụ nào đó. Đấy. Rồi, thì đấy là cái phần kinh nghiệm mình chia sẻ cho các bạn là như vậy. Ở một cái lĩnh vực, ở một cái video khác mình sẽ chia sẻ sâu hơn một chút. Rồi ở phần phía dưới này là cái phần hoạt động. Hoạt động này người ta viết chung chung như này, các bạn có thể hiểu là các bạn có thể viết là cái sở thích của các bạn đây. Nếu các bạn có sở thích các bạn ghi vào đây, còn không các bạn ghi hoạt động. Hoạt động thì các bạn sẽ ghi là từ quá trình mà các bạn học, lúc mà các bạn học các bạn tham gia những cái chương trình nào và đoạt những cái giải gì, ví dụ như thế. Các bạn sẽ liệt kê ở đây cái phần này. Đấy, các bạn ghi thông tin vào đây. Rồi tiếp theo là sang phần bên này. Về học vấn. Học vấn thì ví dụ như các bạn sẽ ghi là bạn học ở trường đại học nào. Đấy, ví dụ mình ghi là trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh này, từ tháng năm nào đến tháng năm nào, ví dụ như vậy. Và chuyên ngành là gì? Đấy, chúng ta viết cái chuyên ngành của chúng ta ở đây. Còn ở phía dưới này là cái tốt nghiệp loại gì và điểm gì. Nếu trường hợp các bạn tốt nghiệp loại khá trở lên, điểm cao thì các bạn có thể ghi vào đây. Còn không thì các bạn bỏ qua nó, các bạn bỏ trống nó, đúng không? Chắc các bạn chỉ được điểm 5 thôi mà ghi vào đây thì đôi khi là thành mình lại không muốn như vậy, đúng không? Thì chúng ta chỉ cần ghi cái tên trường chúng ta học và cái chuyên ngành chúng ta học là được rồi. Đó, ví dụ như vậy. Rồi xuống kỹ năng. Kỹ năng về kỹ năng thì nó có hai cái kỹ năng cơ bản, kỹ năng về máy tính và kỹ năng về ngoại ngữ. Thì ở đây mình có ghi chúng ta phải ghi là sử dụng tin học văn phòng. Đấy, Word, Excel và PowerPoint. Thì cái kỹ năng về tin học văn phòng và kỹ năng về ngoại ngữ nó là giống như cánh tay phải và cánh tay trái. Đó, công ty nào cũng cần hết, bất kỳ vị trí nào miễn là nhân viên văn phòng có sử dụng máy tính thì phải biết sử dụng thành thạo tin học văn phòng. Nhưng mà ở các cái doanh nghiệp thì chủ yếu dùng Excel là rất là nhiều. Đấy, tùy theo cái công việc của mỗi người. Nếu mà chúng ta sử dụng tùy theo cái công việc khác nhau thì sẽ khả năng sử dụng các cái Word nhiều hay Excel nhiều hay là PowerPoint nhiều, thì tùy theo. Ví dụ như trong ở doanh nghiệp, các cái doanh nghiệp thì chủ yếu là dùng Excel là nhiều hơn cả so với Word và PowerPoint. Nếu ai mà làm trong các cái tổ chức nhà nước thì sẽ dùng Word có khả năng là sẽ nhiều hơn cả Excel và PowerPoint. Nếu mà ai làm ở các cái phòng sale, phòng bán hàng thì sẽ dùng cả Excel và PowerPoint. Nếu ai làm ở phòng chất lượng thì cũng sẽ dùng cả Excel và cả PowerPoint. Nói chung ấy, tin học văn phòng nó gồm 3 cái công cụ này, Word, Excel và PowerPoint. Đấy, Excel nó là chìa khóa chính mà các bạn cần phải biết. Bởi vì khi biết Excel rồi thì Word và PowerPoint nó trở nên đơn giản hơn rất là nhiều. Bởi vì nó sẽ tương tự như vậy. Đấy, Excel nó khác cái là nó sẽ có hàm công thức, chúng ta sẽ học nó khó hơn chút. Thì cái mẹo của các bạn là gì? Các mẹo của các bạn đây là cái CV mẫu họ chỉ viết là sử dụng các cái công cụ này thành thạo, nhưng mà các bạn cần phải viết như thế này, các bạn cần phải viết là thêm là có khả năng đánh máy 60 từ trên 1 phút, ví dụ thế, để chúng ta tạo ra cái sự khác biệt giữa CV của chúng ta với những cái bạn khác. Đó, rồi là sử dụng thành thạo các cái hàm Excel. Đấy, sau đó chúng ta mở ngoặc, chúng ta chú thích ra cho người ta biết là VLOOKUP này, HLOOKUP, pivot table, SUMIF này, SUMIF S này, lập trình VBA này và vân vân, đúng không? Chúng ta liệt kê như vậy ra để cho nhà tuyển dụng thấy rằng là chúng ta biết Excel thật,
đúng không? Chúng ta thực sự là chúng ta phải biết thì chúng ta mới viết được như này là thứ nhất. Thứ hai là chúng ta cũng phải biết thật, bởi vì nếu mà chúng ta nói dối khi mà vào làm thực tế chúng ta làm không được, bởi vì tất cả mọi người đều có thời gian thử việc từ 1 đến 2 tháng, đúng không ạ? Bởi vì hết thời gian thử việc họ sẽ đánh giá lại chúng ta, nếu chúng ta không đáp ứng được cái vị trí đó thì có thể là thứ nhất là chúng ta bị giảm lương, hay là công ty sẽ không ký hợp đồng cho chúng ta, tùy theo cái tình huống. Cho nên là các bạn phải lưu ý như vậy. Và tùy theo cái vị trí mà các bạn ứng tuyển thì cái yêu cầu về mức độ máy tính khác nhau. Ví dụ như các bạn ứng tuyển ở các cái vị trí như là phòng nghiên cứu phát triển thì có thể là hoặc là phòng khuôn hoặc phòng kỹ thuật nào đó, thì các bạn sẽ phải thêm những cái kỹ năng khác, ví dụ như là sử dụng các cái phần mềm AutoCAD đấy, SolidWorks hoặc là nhiều phần mềm khác, đúng không ạ? Tức là phần mềm vẽ 2D 3D đấy. Hoặc là sử dụng các cái máy móc nào đó, thì các bạn cần phải liệt kê ra những cái kỹ năng mà mình có, và cái kỹ năng này nó phù hợp với cái vị trí mà các bạn ứng tuyển đấy, nó phải phù hợp với vị trí mà các bạn ứng tuyển, đúng không ạ? Đó. Rồi về ngoại ngữ tương tự như vậy. Máy tính và ngoại ngữ nó là giống như hai cánh tay của chúng ta, tay phải và tay trái. Nếu chúng ta mất một cánh tay chúng ta vẫn có thể làm việc được, nhưng mà nó sẽ khó hơn, đúng không ạ? Cho nên hai cái này, máy tính và ngoại ngữ là hai kỹ năng vô cùng quan trọng đối với người đi làm, đối với bất kỳ ai, đúng không ạ? Thời đại ngày nay là thời kỳ 4.0 rồi mà chúng ta không biết sử dụng máy tính là chúng ta lạc hậu, kể cả chúng ta có đi làm hay không. Chúng ta không biết sử dụng máy tính thời đại ngày nay là chúng ta lạc hậu rồi đấy, đúng không ạ? Rồi về ngoại ngữ thì chúng ta liệt kê những cái ngoại ngữ mà chúng ta có thể sử dụng, ví dụ tiếng Anh, tiếng Trung hay là tiếng Hàn. Thì tùy theo các bạn biết cái ngoại ngữ gì thì các bạn sẽ liệt kê ra đây, và tùy theo cái khả năng của các bạn mà mức lương của các bạn cũng sẽ khác. Đấy, ví dụ như các bạn là ngoại ngữ các bạn chỉ có thể là nghe với nói thôi, thì cái mức lương và cái sự đánh giá của nhà tuyển dụng nó cũng khác với cái việc là các bạn có thể là nghe nói, đọc, viết, đúng không ạ? Đó, thì các bạn liệt kê các cái ngoại ngữ mà các bạn có thể sử dụng ra đây, đúng không ạ? Đương nhiên nếu giả sử các bạn nói là các bạn biết sử dụng tiếng Trung hoặc tiếng Anh hoặc tiếng Hàn thì CV của các bạn phải viết bằng ngôn ngữ đó, chứ không thể nào mà các bạn nói là các bạn sử dụng tiếng Trung nghe nói đọc viết, nghe nói đánh máy chẳng hạn. Đấy, có thể viết bằng tay thì tiếng Trung nhà tuyển dụng không có yêu cầu, nhưng mà phải đánh được máy, đúng không ạ? Đánh máy tiếng Trung này, tiếng Nhật này, đấy, đúng không? Tiếng Hàn, đúng không? Viết bằng tay thì đôi khi nó khó hơn, cho nên là nhà tuyển dụng không đòi hỏi, nhưng mà nếu mà đánh máy được thì chúng ta sẽ tạo CV bằng cái ngôn ngữ đó, đúng không ạ? Bởi vì chúng ta nói là chúng ta sử dụng thành thạo những ngôn ngữ đó thì chúng ta phải CV chúng ta phải thể hiện ngôn ngữ đó chứ. Chúng ta không thể làm mà ứng tuyển cái vị trí phiên dịch tiếng Trung mà chúng ta lại gửi cái CV viết bằng chữ tiếng Việt được, đúng không ạ? Đấy, tương tự như vậy cho những cái ngôn ngữ khác. Rồi tiếp theo xuống đây là phần chứng chỉ. Chứng chỉ thì các bạn sẽ liệt kê cái chứng chỉ mà các bạn có. Thực ra ở trong doanh nghiệp thì nhà tuyển dụng sẽ yêu cầu về cái thực tế hơn, kỹ năng thực tế hơn. Chứng chỉ nó chỉ là một phần thôi, nó chỉ là một cái gì đó gọi là rất là hoa mỹ, làm cho nó đẹp bộ hồ sơ của các bạn thôi. Quan trọng các bạn phải làm được thật, cái khả năng làm được thật mới là quan trọng. Kể cả các bạn làm được nhưng các bạn không có chứng chỉ không sao cả. Bởi vì sao? Các bạn đã có bằng đại học, cao đẳng, trung cấp rồi, thì cái việc chứng chỉ này có hay không quan trọng lắm. Thường là những cái bạn mà làm ở trong nhà nước thì yêu cầu có chứng chỉ hơn. Tất nhiên là chúng ta có cũng tốt và không có cũng không sao. Ở đây chúng ta hiểu là có nó sẽ là đủ thôi chứ không bắt buộc. Đấy, chúng ta hiểu là như vậy. Nhưng mà chúng ta phải biết sử dụng. Đó, ví dụ chứng chỉ tin học có hay không, chứng chỉ ngoại ngữ có hay không, cái này có thể có thể không quan trọng, nhưng mà các bạn phải sử dụng được nó. Đấy, các bạn hiểu là như vậy. Đấy, công ty các doanh nghiệp nước ngoài họ rất thực tế. Đấy, rất thực tế chứ không phải là chúng ta gọi là có cái chứng chỉ cho nó đủ bộ thôi, nhưng chúng ta không sử dụng được thì nó cũng không có ý nghĩa gì hết, đúng không? Đó, bởi vì người ta sẽ có thời gian thử việc cho các bạn từ 1 đến 2 tháng, sau đó họ sẽ đánh giá lại trong quá trình các bạn làm nó như thế nào, đúng không? Là có công ty sẽ quyết định ký hợp đồng tiếp hay không. Đó, thì sau khi nhá các bạn điền đầy đủ thông tin rồi thì chúng ta làm như nào? Chúng ta sẽ lưu lại, đúng không? Chúng ta sẽ lưu CV lại. Đó, lưu lại. Đấy. Đấy, mình có bạn có muốn bật tìm kiếm cho cái CV này không? Mình bỏ đi nhá, mình chọn hủy. Thì sau khi chúng ta lưu CV lại thì nó sẽ trở về cái giao diện như này, và các bạn thấy là chúng ta có thể sửa CV hoặc là xem CV hoặc là tải CV. Để chúng ta xem CV trước để xem nó như nào. Chúng ta chọn xem này. Đó, chúng ta chọn xem, đúng không? CV của chúng ta như này, rất là đẹp, đúng không?
Đấy, rất là đẹp, rất là chuyên nghiệp và nó rất là dễ dàng luôn. Đấy, cái trang web này họ đã tạo cho chúng ta một cái gọi là một cái form mẫu để tạo CV dễ nhất rồi, đúng không? Rồi mình thấy ok rồi đúng không, thì mình đóng đi, mình bấm vào mình tắt cái tab đó đi. Sau đó khi mình thấy nó ok rồi, nếu trường hợp mà không ok thì chúng ta sửa, để chúng ta sẽ chọn vào sửa lại CV, chúng ta bấm vào đây, đúng không ạ? Thì nó hiện ra cái giao diện để cho phép chúng ta sửa cái mục nào đó mà chúng ta muốn, đúng không? Chúng ta sửa xong để chúng ta sẽ lại lưu lại, đúng không? Bấm vào lưu. Đấy, thì nó sẽ trở về cái giao diện này. Thế thì bây giờ nó ok rồi, đẹp rồi, mình thấy mọi thứ ok rồi. Chúng ta cứ lưu ở trên này, nếu trường hợp sau này mà chúng ta muốn thay đổi hay sửa hay cập nhật thì chúng ta lại vào cái tài khoản và chúng ta sửa cập nhật. Rồi bây giờ chúng ta tải CV về, chúng ta bấm vào tải. Đó, chúng ta bấm vào tải. Đấy, thì nó sẽ hiện ra cái giao diện như thế này. Chúng ta chờ một chút, đúng không ạ? Đấy, CV nó tải xuống góc dưới này, các bạn thấy này, đúng không? Tải xuống góc dưới này, chúng ta bấm vào đây. Đấy, và mở nó lên. Đó, rồi, mở lên rồi, sau đó chúng ta sẽ lưu về máy bằng cách là các bạn nhìn thấy có cái mũi tên bên trên này, các bạn bấm vào nó, chuột trái bấm vào. Đó, sau đó chúng ta sẽ lưu vào máy, mình sẽ lưu ngoài desktop nhé. Đấy, các bạn sẽ phải lưu ổ D hoặc ổ E nào đó, lưu và lưu lại. Mình lưu ngoài desktop, mình chọn save. Rồi, ok, mình thu cái màn hình. Rồi, đây là cái CV của chúng ta. Đấy, xong chúng ta có thể là lưu lại và chúng ta sẽ gửi cho cái công ty mà chúng ta muốn ứng tuyển, đúng không ạ? Đấy, thì hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn cách tạo CV, đấy, từ A đến Z luôn, từ đầu đến cuối luôn, để cho các bạn xem, và các bạn hãy xem và thực hành theo. Nhớ đăng ký kênh để cập nhật những cái video mới của mình sẽ chia sẻ các bạn những cái kỹ năng, những cái cẩm nang sống cho các bạn, để các bạn có thể là có một cái hành trang để các bạn làm việc, và các bạn cho cuộc sống của chúng ta dễ dàng hơn, đúng không ạ? Đấy, rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.